Các bạn ơi, các bạn có nhận ra đây là ai không nào? Đó chính là nàng công chúa Bạch Tuyết của chúng ta đó. Truyện Nàng Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn là một trong các câu chuyện cổ tích nổi tiếng và được đông đảo các bạn rất yêu thích. Vậy truyện cổ tích này mang lại những bài học quý giá gì? Bây giờ mình mời các bạn cùng đón xem nha. Truyện Nàng Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn kể về một nàng công chúa từ khi mới sinh ra đã xinh đẹp tuyệt trần, không ai sánh bằng nàng. Nàng có nước da trắng như tuyết, môi đỏ như son và tóc đen như gỗ mun. Chính vì thế mà nàng được phụ vương và mẫu hậu đặt tên là Bạch Tuyết. Sau khi hoàng hậu qua đời thì phụ vương của nàng lấy thêm một hoàng hậu mới. Bà ta hay đứng trước gương và hỏi về sắc đẹp của mình. Gương kia ngự ở trên tường, thế gian ai đẹp được dường như ta. Sau khi gương thần bảo công chúa Bạch Tuyết đẹp hơn thì bà sai thợ săn đưa Bạch Tuyết vào rừng để giết cô. Nhưng sau đó người thợ săn không nỡ ra tay và tha cho Bạch Tuyết. Sau khi được tha mạng, nàng Bạch Tuyết đã đi vào trong rừng sâu và lạc vào trong một ngôi nhà nhỏ ở trong rừng. Vì kiệt sức nên nàng đã không suy nghĩ gì và nằm ngay trên giường ngủ say sưa. Sau một hồi tỉnh lại, nàng giật mình khi trước mặt mình xuất hiện bảy chú lùn. Đây chính là ngôi nhà của những chú lùn này. Sau một hồi trò chuyện, bảy chú lùn quyết định cho nàng ở lại và dọn dẹp nhà cửa. Nhưng chớ trêu thay, một lần hỏi gương thần, hoàng hậu phát hiện ra Bạch Tuyết vẫn còn sống. Lúc này bà quyết định tự tay ra để trừ khử nàng. Để giết chết nàng Bạch Tuyết, hoàng hậu mới biến thành một bà lão bán táo. Và bà đã cố tình đi ngang qua nhà của bảy chú lùn. Và dù Bạch Tuyết ăn trái táo có tẩm thuốc độc, vì ăn phải táo độc nên Bạch Tuyết đã ngã quỵ xuống đất và bất tỉnh. Một lúc sau, bảy chú lùn về nhà, gọi nàng nhưng không thấy nàng tỉnh lại. Thấy vậy các chú lùn cho rằng Bạch Tuyết đã chết và đóng quan tài cho nàng. Tình cờ thay, một vị hoàng tử đi qua, đam mê sắc đẹp của nàng, nên hoàng tử đã thuyết phục bảy chú lùn để chàng chôn cất quan tài của Bạch Tuyết. Trong quá trình đi chôn cất nàng Bạch Tuyết, các thị vệ vấp phải rễ cây và khiến cho miếng táo độc trong miệng của nàng bắn ra ngoài. Sau đó Bạch Tuyết tỉnh lại và chấp nhận tình cảm của hoàng tử. Câu chuyện thật cảm động đúng không nào các bạn ơi? Nhớ đăng ký kênh để theo dõi video tiếp theo của mình nha.